bạn dồn đến tận cùng thì con đường sẽ mở ra. Bạn nên nhớ rằng mọi hoa sen đều mọc lên từ bùn, cho nên khi bạn bị đẩy xuống bùn tức là bạn sắp thành hoa sen rồi đó. Đầy người đến vũng lầy đó và đau khổ, đến vũng lầy đó và quằn quại, đến vũng lầy đó và bắt đầu đổi thừa cho số phận. Không ai ngoài bản thân mình cả. Cho dù cuộc đời có khó khăn đến mấy đi chăng nữa thì cũng vẫn quyết tâm phải làm cho được. Ngay cả lúc tăm tối nhất vẫn tin được mình sẽ thành công. Động lực lớn nhất để tôi có thể thay đổi bản thân mình đó là gì? Khi tôi đến chợ lớn, ông chủ của tôi A Hún học hết lớp 5,